We can start. Thầy đang hỏi ban tổ chức xem là đã có thể bắt đầu được chưa? Một cô là gì nữa? Australia này. 정말 릴 좀 나이나 다못 거라는 건데. 정말 그게 베인. Before we begin the initiation, the most important part is the right motivation. Điều quan trọng nhất là vấn đề động cơ đúng đắn. I'm sure you have. Tôi tin rằng là rất nhiều các bạn đã nhận được rất nhiều lễ quán đảnh. Do vậy là chúng ta đã được nghe tất cả các vị đạo sư nói với các bạn về cái việc mà thiết lập cái động cơ đúng đắn là rất là quan trọng trước khi chúng ta nhận quán đảnh. Nhưng mà rất nhiều người đã thờ ơ và bỏ qua cái điều này. Chẳng hạn như là khi mà chúng ta cầu nguyện quy y, họ nghĩ rằng là cái việc quy y là chỉ dành cho những cái hành giả sơ cơ thôi. Còn những hành giả cấp cao thì không cần phải làm điều đó nữa. Nhưng mà đó là cái lỗi lầm lớn nhất, bởi vì trên thực tế thì đấy là cái điểm khởi đầu rất là quan trọng, và chúng ta sẽ phạm cái sai lầm lớn nhất nếu như mà chúng ta không sẵn sàng để thọ nhận cái việc thực hành giáo pháp. Nếu như mà chúng ta đi thẳng vào phần chính của giáo pháp mà lại không, chúng ta không nhận được các cái kết quả tốt đẹp của cái việc thực hành giáo pháp. Nếu như mà chúng ta không thực hiện cái lễ cái nghi thức quy y, và although Monday, Tuesday is not so good, but Saturday, Sunday is not so bad actually. So okay. Chúng ta có thể thấy rằng là ngày trong tuần thì có thể là rất là tốt, nhưng ngày cuối tuần thì không thể không tốt. Nhưng mà chúng ta phải cần rất là thận trọng về việc này. If I could say, thầy có thể nói rằng là tất cả các đạo sư họ nói về khổ đau. Rất nhiều người thì nói về khổ đau, bất cứ khi nào họ cũng nói về khổ đau, bởi vì đây là điều rất là quan trọng. Bởi vì trừ khi chúng ta hiểu được ý nghĩa của khổ đau, ý nghĩa của luân hồi, và cho đến khi mà chúng ta 100% sẵn sàng để từ bỏ hoặc là rời bỏ cái luân hồi này, cho đến khi đó thì chúng ta sẽ không sẵn sàng. Do vậy là đây là điều rất là quan trọng, là có cái động cơ đúng đắn. Động cơ đúng đắn là gì? Với cái động cơ của Đại Thừa và đặc biệt là Kim Cang Thừa, thì đó là chúng ta làm lợi lạc cho tất cả các chúng sinh hữu tình. Chúng ta thọ nhận quán đảnh hay là làm bất cứ một việc gì, bất cứ một hoạt động Phật Pháp nào để đạt được sự giác ngộ, để làm lợi lạc cho tất cả các chúng sinh hữu tình. Nếu như mà chúng ta có thể đi xa hơn thì nó không phải là dành riêng cho cuộc đời này. Chúng ta nói rằng là có ba loại học trò, ba loại đệ tử. Cái loại học trò thấp nhất hoặc là thấp kém nhất là họ chỉ học để làm những điều tốt đẹp cho cuộc đời này thôi, chỉ để làm cho bản thân mình tốt hơn, có thể cố gắng từ bi hơn, tốt đẹp hơn, cúng dường rồi bố thí cho người nghèo những thực phẩm thức ăn, bởi vì họ muốn làm một điều gì đó tốt đẹp trong cuộc đời này. Cái loại học trò thứ hai là loại học trò trung cấp, là họ nghĩ về cái cuộc đời tiếp theo, họ muốn có một cuộc đời tốt đẹp hơn ở kiếp sau, họ muốn có những điều tốt đẹp hơn trong cuộc đời tiếp theo, những điều kiện tốt đẹp hơn trong đời sau. Thì đó là những đệ tử, những học trò mà ở cấp độ trung cấp, và cấp độ đệ tử cấp độ cao nhất là tất cả những người mà nghĩ đến lợi lạc tất cả các chúng sinh hữu tình. Họ muốn làm lợi lạc cho chúng sinh hữu tình thông qua cái việc giác ngộ của mình, tất cả những hành động thực hành họ để lợi lạc cho chúng sinh hữu tình. Thì đó là những đệ tử, đó là những học trò ở cấp độ cao nhất. Nếu như mà chúng ta nghĩ về Đức Phật, chúng ta nghĩ về giáo pháp, về thực hành giáo pháp, nó không phải là chỉ đơn giản là về trong cuộc đời này mà cuộc đời tiếp theo, mà bất cứ điều gì trong cuộc đời này.
chúng ta có thể suy nghĩ rằng chỉ những điều xấu, điều không tốt mà chúng ta nên cần từ bỏ, chúng ta nên tránh. Nhưng nếu như mà chúng ta đi xa hơn nữa trong giáo pháp thì không có cái gì được gọi là xấu và cái gì được gọi là tốt cả. Tất cả mọi thứ đều là cảm xúc. Khi mà chúng ta có những sự bám chấp, xấu và tốt, tất cả những điều đó, ngọt hay là chua hay là cay đắng, tất cả là nó phụ thuộc vào cảm xúc của chúng ta. Chẳng có cái gì ở bên ngoài là ngoài cái sự nhận thức của chúng ta. Do vậy đây là điều rất là quan trọng để hiểu được, để có thể thực hiện được cái lý do chính tại sao tất cả các đạo sư đều nói về những cái khổ đau của luân hồi. Tất cả những điều đó, bởi vì đó, trên thực tế thầy cũng có thể nói rằng chúng ta cần phải vượt qua tất cả những khổ đau đó để đạt được sự giác ngộ. Khi mà chúng ta sẵn sàng từ bỏ luân hồi này để thoát khỏi luân hồi này, nếu như mà chúng ta không có cái lỗi lầm nào thì nếu như mà chúng ta cứ tiếp tục làm những việc sai trái thì chúng ta sẽ tiếp tục trôi lăn ở trong luân hồi. Đây là điều rất là quan trọng để chúng ta cần phải hiểu, là chúng ta để mà thoát khỏi luân hồi, cái vòng tròn, cái bánh xe của cuộc đời này. Chúng ta nghĩ rằng là rất nhiều người nói về việc giác ngộ, chúng ta sẽ đi đến một nơi khác, chúng ta lên thiên đường hay là chúng ta đi đến một nơi khác và chúng ta sẽ được giác ngộ. Đây, thầy cũng nói một vài lần giải thích rằng đồng thời tất nhiên là có rất nhiều có những loại người hiểu về tùy thuộc vào cái căn cơ và cái năng lực của họ. Họ có thể hiểu được, có thể hiểu được những cái giáo pháp, và một số người thì cần phải thoát khỏi cái luân hồi này. Nhưng mà điều quan trọng nhất là gì? Chúng ta sẽ không đạt được bất cứ một điều gì. Phật giáo chẳng cho bạn cái gì cả mà bạn có. Phật giáo không dạy các bạn cái điều gì mới mà bạn đã có chẳng hạn. Đây là điều rất là quan trọng. Đối với thầy thì đây là điều rất là quan trọng. Khi mà chúng ta sẽ đi qua cái bài pháp này, khi mà chúng ta nghĩ về điều này, đây là một cái chặng đường rất là quan trọng. Đây là một cái dấu mốc rất quan trọng trong cuộc đời của thầy để hiểu được đầy đủ cái việc này. Chúng ta muốn có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Nếu như mà chúng ta không hiểu, nếu như mà chúng ta có một cái lọ, có một cái cốc, một cái chai chẳng hạn, có thể nhận được 1 lít nước. Nhưng điều rất là không, nếu như mà chúng ta lấy nước từ đại dương hay lấy nước từ một cái nơi nhỏ như là ao hồ chẳng hạn, thì cái giới hạn của cái chai, cái cốc đó là 1 lít thôi. Dù là chúng ta lấy nước từ biển hay là bất cứ nơi nào khác, cái điều quan trọng đây là cái giới hạn của chúng ta chỉ là 1 lít thôi. Thì chúng ta cần phải hiểu ở đây. Nếu như mà chúng ta không cố gắng để thực hành những điều mà chúng ta học từ đạo sư của mình, thì dù Đức Phật có xuất hiện ngay trước mặt của bạn, hoặc là trong trường hợp này là Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, thì Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát đến trực tiếp trước mặt của các bạn, chúng ta cũng không thể học được nhiều hơn những mức mà chúng ta có thể. Đấy là lý do vì sao mà đây là điều rất là quan trọng, là chúng ta cần phải thực hành. Thầy nói như nào? Chúng ta cần phải tích lũy công đức. Đây là điều rất là quan trọng. Theo cái cách hiểu của thầy, thì trong các giáo pháp của Đức Phật, thì cho đến giờ phút này thầy hiểu được, chúng ta cần phải thấy rằng là chúng ta muốn
thực hành emptiness and all that. tánh We want to không, go straight chúng ta to muốn the đi deeper thẳng end of the đến cái your cấp độ problem. sâu sắc But then, hơn, thâm if sâu you hơn. don't have the merit, Nhưng mà nếu mà chúng ta there's không nothing có được một cái anybody tâm thức can do. tốt hơn, Even Buddha thì himself cannot bản do. thân Đức Even Phật cũng không giúp được chúng Buddha ta. would say, any Văn Thù day Sư you come, Lợi hoặc bất cứ một if you cái bậc don't đạo have the sư, ability, đạo sư Liên Hoa Sinh cũng then không giúp đỡ there's được cho nothing chúng ta. any Chẳng có master gì can do. bậc So đạo sư nào có that thể is giúp được cho very chúng ta. important Do vậy đây for là điều you rất là to quan trọng, là have a chúng ta good cần merit. phải So có công that đức means tốt. in order Điều to đó have có a nghĩa là good gì? merit Để có thể in có your công đức tốt daily life, trong cuộc đời hàng ngày to của have chúng ta, chúng ta to be more compassionate, to be cần phải more từ bi hơn, forgiving, cần to phải be tha thứ more nhiều hơn, kind, to cần be phải tử more tế hơn, helping others. That is và cần very phải giúp đỡ người khác important nhiều hơn. Thì because đây là những điều this rất là is quan the trọng. source where Bởi you will vì get your đây merit. là cái nguồn Without gốc merit, mà chúng ta có thể nhận được công đức. Mà nếu như mà không no có công matter đức how thì brilliant, dù how chúng clever, ta có thông minh, có sáng láng, good your IQ is, does not matter. có năng lực đến như Because nào nữa thì cũng không if quan you trọng. don't have the merit, Bởi vì then nếu như there's chúng ta không có nothing công đức thì chẳng có gì có thể xảy ra được cả. anybody can do. So Ờ, that's why generally nói chung thì to have a good merit, chúng ta then at cần the phải same có time công đức again tốt, coming thiện back to lành, my và quay trở first lại point, tâm thức của chúng ta, why quay trở lại điểm masters đầu tiên teach của chúng about ta. suffering. Tại sao các bậc đạo sư I lại nói always về say khổ this đau? in Bởi all the vì places, tất cả but it các bậc almost đạo sư ở feels mọi like nơi thì đều nói về khổ Tibetan đau. masters Bởi are vì obsessed with suffering. They bởi love to vì talk các about đạo sư suffering của all chúng the time. ta thì luôn luôn nói về khổ đau. When I was younger, I used to Khi mà tôi when trẻ people, hơn when thì I talk tôi to cũng people, nói chuyện với mọi người, some people may và mọi người cũng nói say về. that I also used to feel, yeah, why Tôi are cũng they thường always nghĩ talking rằng about tại sao suffering chúng ta lại all the chỉ time? nói về They khổ đau thôi. love to talk Tại about sao suffering. họ lại Wherever they thích go, nói về khổ đau như thế? the Bất cứ first nơi nào topic họ they đi talk họ about cũng is nói về khổ suffering. đau. Cái chủ đề đầu tiên họ nói về cũng là khổ đau. Tại sao lại như vậy? Bởi vì we are not ready to give up chúng our ta suffering. không sẵn sàng để từ bỏ chính bản thân mình. Jokingly, sometimes I Tôi say vẫn hay nói that đùa we rằng là enjoy too much our chúng suffering. ta gọi là thích We are thú cái bản enjoying thân the mình quá suffering, so nhiều, that we chúng ta don't tận want to hưởng cái give bản it to thân mình ourselves. quá nhiều. So that is where Do vậy là it's very important to điều understand rất là what quan trọng suffering là is. chúng ta cần phải hiểu khổ đau là gì. Let's say if you're angry, and you Nếu can, như mà chúng ta sân giận chẳng hạn, from tức giận chẳng everybody hạn, from time to time, tất when cả you mọi get người angry, thỉnh thoảng đôi khi cũng you nổi giận, try this và yourself. chúng ta cố gắng thực Is hành that cái điều you have này. to, you try to Chúng ta find cố your gắng suffering. để tìm thấy cái bản thân That mình. is where you according to what I have understand, Và what I theo feel, cách mà that you thầy can't hiểu, find your suffering. chúng ta không thể tìm thấy khổ And đau của this mình ở is đâu. where, I mean, Và trên Buddha's thực tế, teachings, trong cái giáo pháp của Đức Phật, what is it? I mean, also this is also a very important đây là milestone một in my điều life. rất là When quan I trọng, một dấu ấn rất quan find trọng trong cuộc that đời của thầy. Buddha's teachings are so Khi mà simple, thầy yet thấy so rằng là deep, yet so giáo pháp của Đức Phật thật sự là rất là thâm sâu, rất là rộng lớn. forget about Quên higher, đi tất cả higher Buddhist philosophies các cái or triết lý higher Phật giáo cao teachings. siêu, rồi Even các cái your general life, pháp tu cao siêu, generally nói in chung là daily trong life, cuộc đời của chúng ta, trong cuộc đời sống hàng ngày we của chúng don't ta, normally think. chúng ta This is thường what sẽ I không find. nghĩ. We Đây là don't điều think mà at tôi all. thấy thấy. We Chúng may ta không suy we nghĩ may về, think that we chúng are ta có thinking thể all the suy time. nghĩ, Oh, I'm thinking, nhưng mà I'm không phải planning lúc nào about cũng bất tomorrow. I'm cứ planning about mọi thời gian. day after tomorrow, next month, Chúng ta next thường hay year. nghĩ về ngày I'm mai phải doing làm all gì, this work. tuần I'm tới phải làm thinking, gì, tháng tới but phải làm we gì, năm are, tới phải làm gì. how do you say, Nhưng mà chúng ta nói như thế it's nào nhỉ? almost like Gần như là if I have nếu như mà tôi a có house in my một dream, cái ngôi now nhà I'm trong giấc thinking mơ how của to tôi take sẽ care of that nghĩ làm thế nào để house chăm sóc all cái the ngôi time. nhà đó, luôn luôn nghĩ How do là I làm thế paint nào the để chăm house? sóc, Remember that this sơn cái house nhà đấy như is thế in my nào. dreams, not in my Bởi vì điều đấy chỉ xảy ra trong giấc mơ của tôi thôi. So I'm thinking Và about tôi how to nghĩ take về care of that stuff. làm Oh, thế if there's a nào rain, để then what should I do? khi mà How trời to mưa thì mình clean phải my làm gì với ngôi driveway, nhà, the car I have làm in my dream. How rồi should cái I xe ô change the tô ở trong oil, giấc mơ change của the tire, tôi thay winter đổi tire, dầu, summer thay tire? đổi I am lốp, consumed xăm lốp như thế all the time nào. thinking about Tôi that. luôn luôn But nghĩ về then những we điều don't đó, realize it doesn't mà chúng exist. ta không nhận thức được rằng điều đó, những cái I điều đó enjoy không too thực much. sự I love my tồn house tại. in my dream, Chúng so ta I thích cái don't ngôi want to nhà give của that mình up. quá nhiều, So cái that's xe ô why tô của mình we quá are nhiều always trong giấc mơ của consumed chúng in ta. this. Do vậy là chúng ta luôn luôn, Perfect example is when you cái ví have dụ hoàn hảo children, là gì? Khi or mà when chúng you ta know có children các around con, you, when chúng they're các playing con đang with ở their xung quanh chúng toys, ta, or when they were chúng whatever chơi với đồ games they're chơi, playing, chúng chơi các they are cái very đồ serious chơi, các about cái that. trò chơi, When the things doesn't work và in bọn their trẻ games, rất là their nghiêm túc về children những are điều đó. crying. They're Và seriously. khi mà mọi It's thứ not like không they theo don't ý của realize chúng thì it's chúng not khóc. real. But
For them, it is very much real. Đối So với that's trẻ why they con are thì crying, they're tất cả những screaming, thứ đó, they are đồ chơi worried. đều là rất là thật và chúng So lo lắng we về những đồ think chơi của chúng. it's just a toy or it's Và just a đối với game. chúng ta thì đó chỉ Why là are đồ children? It's chơi, just đó children. chỉ là We say, trò okay, chơi thôi. we say it's just children are doing it. Và chúng ta But thấy rằng là trẻ con thì we đang are làm doing the những thứ same ngớ exact ngẩn. thing. Nhưng mà chúng ta đang làm những thứ I tương feel tự như vậy bởi vì maybe chúng ta thấy the rằng master là or the khi mà các bậc yogis đạo and sư, các the hành people giả, who have realized những người when they mà có look giác at ngộ, us, I khi mà feel họ nhìn thấy I'm chúng sure ta they must be thì feeling the tôi chắc same chắn that rằng họ when we cũng sẽ look có at cảm xúc giống our như là children. khi mà chúng ta nhìn ngắm những đứa trẻ của chúng ta, bởi vì bọn trẻ con của chúng ta chúng không hiểu điều gì thực sự là quan trọng trong cuộc đời này. Chúng không biết rằng là đấy là chỉ là những thứ đồ chơi thôi. Tôi nghĩ rằng là khi mà họ nhìn chúng ta thì họ cũng thấy, họ cũng nghĩ về chúng ta y hệt như là chúng ta nhìn bọn trẻ con chơi đồ chơi. Vấn đề là gì? Là chúng ta không nghĩ rằng bất cứ một vấn đề gì mà chúng ta có đối diện trong cuộc đời này, thầy không nói về suy nghĩ về những vấn đề mà chúng ta suy nghĩ sâu hơn cái nguồn gốc của vấn đề là cái gì. Khi mà chúng ta làm điều đó thì phần lớn những điều gọi là điều không hay của chúng ta trong cuộc đời này, chúng ta thấy rằng nó không có vấn đề gì. Những cái giáo pháp mà chúng ta đã học và thông thường là chúng ta không suy nghĩ về nó, chúng ta không biết được chúng ta sẽ phải làm gì. For example, chẳng hạn what như do we all want cái điều mà chúng ta luôn luôn muốn là gì? Dù chúng ta là người phải theo Phật giáo hay không theo Phật giáo, dù chúng ta là ai, cái điều mà chúng ta mong muốn đấy là bình an, đấy là an lạc, đấy là hạnh phúc. Cái điều mà chúng ta muốn là gì? Là an lạc, là bình an, là hạnh phúc. Nếu như mà chúng ta tự hỏi bản thân mình, cái hạnh phúc là cái gì? Then that's where I feel this is because we never go beyond. We want happiness. We want I want you to be happy. I want me to be happy. Tôi I muốn want that person to be happy. tôi muốn I want this person to be happy. Tôi muốn người này có But hạnh we phúc. don't go beyond that. Nhưng mà chúng ta không đi Go vượt qua just những one điều step đó. beyond that. Chỉ cần một bước đi vượt qua điều đó thôi thì chúng ta sẽ thấy rằng I don't want to ruin anything for you, but tôi không muốn phản nàn gì với các bạn cả. Nhưng mà chúng ta thấy rằng chẳng có cái gì thực sự được gọi là hạnh phúc cả. Just like that, if you cannot chẳng có find cái gì được gọi là hạnh phúc rốt ráo, hạnh phúc tối thượng ở đây cả. Won't be able to find suffering. Chúng ta sẽ, nếu như chúng ta không thấy được điều đó thì chúng ta sẽ không thấy được khổ đau. Bởi vì another example is một ví dụ khác là gì? Có những người people play cricket. Chơi trò bóng chày chẳng hạn. I live in India, so I also tôi thì sống ở Ấn Độ, cho nên là tôi thấy họ chơi bóng chày nhiều hơn. Đây cũng là một trò chơi, card game or some chẳng hạn như là trò chơi đánh people who don't play the other game, so what are the people doing? Vậy thì người ta đang làm gì? Tất cả những cái thứ gọi là thuộc về luân hồi đó. Tại sao họ không cầu nguyện tu tập thì tốt hơn? Looking at this people playing cricket. Nếu như mà chúng ta nhìn thấy mọi người chơi bóng chày, chúng ta thấy họ chơi ngày này sang ngày khác, một vài người thì chạy theo sau quả bóng. Đấy là những cái cảm xúc của chúng ta, cái cảm xúc của ta về những người chơi bóng chày. Chúng ta cũng đi làm những điều tương tự như vậy ở khắp mọi nơi. Chúng ta luôn luôn muốn luân hồi. Nhưng mà chúng ta đi một bước dài hơn, xa hơn, chúng ta bắt đầu nghĩ cái lý do tại sao chúng ta lại không làm cái gì để cho chúng ta có thể bình an hơn. Khi mà chúng ta có rất nhiều cảm xúc, có nhiều dục vọng, nhiều ham muốn, bởi vì tâm thức của chúng ta bị kiểm soát bởi cảm xúc của chúng ta không thể suy nghĩ xa hơn được. Ở đây chúng ta chỉ có thể làm được khi mà chúng ta không có bất cứ một cái áp lực nào, chẳng hạn như một sự sân giận, một sự tức giận. Cái điều gì là hợp lý trí ở đây? Khi mà chúng ta nghĩ về những cảm xúc như là sân giận, chúng ta sẽ không nghĩ được những điều đúng đắn, điều phù hợp. Chúng ta sẽ đi đến những cái thái cực, những cái cực biên, và chúng ta thường có những cái suy nghĩ cực đoan. Do vậy là chúng ta cần phải luôn luôn có được cái lý trí cân bằng của chúng ta. Chúng ta thực hành về mặt thể xác, chúng ta tập thể dục, rồi chúng ta chơi các trò chơi. Chúng ta cần phải thực hành để có thể trở nên khỏe mạnh về mặt thể xác. Chúng ta chơi bất cứ một loại thể thao nào,
không phải chỉ một ngày mà có thể là chơi nhiều tháng, nhiều năm. Tương tự như vậy, cái tâm thức của chúng ta cũng cần phải thực hành, bởi vì để có được có thể thực hành để có thể từ bi hơn, có thể tử tế hơn, có thể bao dung hơn. Đó là những việc mà chúng ta cần phải thực hành. Thầy nghĩ rằng là những người bình thường thì chỉ cảm thấy những điều đấy khi mà họ đọc ghi quỹ thôi. Khi đó thì họ muốn trở nên từ bi hơn, tốt đẹp hơn. Nhưng mà trong cuộc sống hàng ngày thì chúng ta vẫn giữ những cái tập khí như bình thường. Chúng ta vẫn sân giận, vẫn có những cảm xúc tiêu cực như bình thường. Như vậy nếu mà chúng ta không thể đặt cái thực hành của mình vào trong cuộc sống hàng ngày của mình thì điều đấy sẽ rất ít là lợi lạc. Chúng ta sẽ không đạt được những kết quả đầy đủ của việc thực hành của chúng ta. Do vậy, đấy là lý do vì sao mà điều rất là quan trọng là chúng ta hãy sử dụng cái nghi quỹ của mình để thực hành một cách đúng đắn, để có thể trở nên tốt đẹp hơn. Chúng ta thường quen thực hành bất cứ điều gì mà chúng ta làm, chúng ta có cảm xúc làm thế nào để tốt hơn, để vượt qua được những cái cảm xúc của chúng ta, để có thể từ bi hơn. Nói chung là cái lý do tại sao thầy lại nói điều này, bởi vì để muốn các quý vị có thể trong quá trình thực hành của mình có thể tử tế hơn, tốt đẹp hơn, để có thể tích lũy được công đức. Bởi vì có hai loại công đức để mà có thể đạt được các giác ngộ. Thứ nhất là tích lũy công đức, và thứ hai là tích lũy trí tuệ. Nếu như mà không có hai cái thứ này, chúng ta có thể nói rằng đấy là phương pháp và trí tuệ. Phương pháp và trí tuệ, hai cái nội dung này, tức là một cái là công đức và trí tuệ, hay là phương pháp và trí tuệ, thì chúng ta sẽ không thể đạt được cái điều gì cả. Chúng ta không đạt được điều gì. Do vậy, bất cứ điều gì, cái thực hành nào mà quý vị đang hãy thực hành thì chúng ta hãy gắn với thực hành đó. Thông thường chúng ta nghĩ rằng là Đức Văn Thù Sư Lợi thì rất là bình an, là một bổn tôn rất là bình an. Nhưng mà chúng ta cần một bổn tôn rất là mạnh mẽ, phẫn nộ chẳng hạn. Đấy là điều ấy tùy thuộc vào cái cách chúng ta mong muốn, cái quan điểm của chúng ta. Bởi vì thực tế thì không có sự khác biệt. Tùy thuộc vào đạo sư gốc của các bạn, tùy thuộc vào bổn tôn của các bạn, tất cả đều giống nhau hết, không có sự khác biệt nào giữa các bổn tôn cả. Do vậy, dù chúng ta đang thực hành Đức Quan Thế Bồ Tát, Đức Văn Thù Sư Lợi, Đức Đại Thế Chí Bồ Tát, không có sự khác biệt gì cả. Chúng ta đều có, chúng ta không cần phải thực hành 10 cái nghi quỹ một ngày. Chúng ta có thể gắn với việc thực hành một vị bổn tôn mà chúng ta cảm thấy có sự kết nối nghiệp với các vị bổn tôn đó, thì đấy là điều tốt đẹp hơn đối với bạn. Nói tóm lại, cái động cơ đúng đắn là rất là quan trọng, là để làm lợi lạc cho tất cả chúng sinh hữu tình. Vì vậy mà chúng ta mới thọ nhận cái quán đảnh ngày hôm nay, và đây là điều rất là quan trọng. Chúng ta cần phải có một cái tâm thức rất rõ ràng như vậy, cần phải suy nghĩ về cái cảm xúc của chúng ta, về tâm thức của chúng ta. Chúng ta mong muốn tất cả mọi người đều đạt được sự giác ngộ, và một điều lỗi lầm là chúng ta cố gắng từ bi hơn đối với chính bản thân mình, nhưng mà tâm thức của chúng ta lại chờ đợi những người khác trở nên từ bi hơn. Chúng ta không thể kiểm soát tâm thức của người khác. Chúng ta sẽ không thể làm bất cứ điều gì về những người khác đang suy nghĩ, đang trải qua, bởi vì chúng ta không thể kiểm soát được người khác. Nếu như chúng ta chỉ có thể kiểm soát được chính bản thân mình thôi, nên chúng ta quên cái việc kiểm soát người khác đi. Và đó chính là nghiệp của chúng ta. Và ít nhất thì chúng ta có thể suy nghĩ rằng là chúng ta có thể kiểm soát được cái tâm thức của chúng ta. Do vậy là đây là điều rất là quan trọng để là bình an, để làm bình hòa cái tâm thức của chúng ta. Suy nghĩ về những điều chúng ta đã làm, những điều chúng ta đã làm, những điều chúng ta muốn làm, những điều chúng ta muốn đạt được, những điều chúng ta đang làm để làm được kết quả là gì, lợi lạc cái gì. Đây là những điều rất là quan trọng. Và đây là cái điểm khởi đầu, là điểm quan trọng nhất khi mà chúng ta bắt đầu thực hành. Thì đây là điều rất là quan trọng.
how do you say, để nói rằng part of your practice. là một Because phần once của cái your phần thực hành mind của is chúng ta, already set, khi mà tâm thức của once chúng your ta đã mind được is định like without a doubt, this is mà also không có cái important. sự nghi hoặc gì cả, Just yes, we want thì we want to get rid of our samsara, we want to. chúng ta muốn thoát That's khỏi luân hồi. kind of we can even without how to Những say cái rational thinking, we can say that. nếu như mà không But có cái sự the suy nghĩ problem về is mặt lý trí doubt. thì chúng ta nói như vậy. Nhưng mà vấn đề là chúng ta có rất Maybe nhiều cái sự Monday, nghi hoặc. Saturday, or Sunday, or this one Ngày apple is thứ good. nhất, But thứ others hai, are. thứ hai, thứ ba, thứ So tư, thứ these năm, thứ things, sáu, thứ bảy, you chủ nhật. have doubt. That Chúng is ta có nghi hoặc. the biggest Cái điều lớn problem nhất ở đây, that we face cái vấn is đề lớn our nhất mà doubt. chúng ta đối mặt đấy là tất cả các nghi hoặc của chúng To ta. clear the doubt, Để mà có thể loại trừ, loại bỏ những cái nghi hoặc đó, thì nó cần phải có thời gian dành cho những người mà bắt đầu sơ cơ, cho đến khi mà chúng ta đạt được giác ngộ. Cái sự nghi hoặc, tất cả cái việc thực hành thiền, thực hành nghi quỹ của chúng ta là để giải tỏa tất cả những cái sự nghi hoặc đó. Và khi mà chúng ta thực hành nhiều thì chúng ta sẽ không có sự nghi hoặc đó nữa. Và khi mà chúng ta đưa những điều thực hành đó vào trong cuộc sống của chúng ta, thì sẽ có ít vấn đề hơn, ít khổ đau hơn. Because once you're Nó already trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Then there's no going back. Và nếu như mà chúng ta không tạo nhân thì nó không quay lại cho chúng ta. Và tất cả những cái cảm xúc tiêu cực như là sân giận, tham lam, bám chấp, nó sẽ lưu giữ chúng ta trôi lăn ở trong luân hồi. Nhưng nếu như chúng ta từ bỏ điều đó, thì chúng ta có thể ở trên con đường để đạt được đến sự giác ngộ. Do vậy đây là điều rất là quan trọng để có thể cái sự nghi hoặc, đây là một trong những phần khó khăn nhất để có thể loại trừ được. Bởi vì chúng ta có những cái cảm xúc rất là dài, như là cái bộ nhớ chính của chúng ta cần phải dạy cho cái bộ nhớ của chính của chúng ta. Ví dụ khi mà chúng ta học lái xe chẳng hạn, thì chúng ta cần phải học cách nhìn vào gương. Chúng ta nhìn vào chính chúng ta hàng tuần, hàng tháng, hàng năm. Điều gì chúng ta nên làm và điều gì chúng ta không nên làm. Và cái bộ nhớ chính của chúng ta, cái cảm xúc của chúng ta, playing with you, so cái tâm thức của chúng ta thì nó chơi với chúng ta và nó giúp cho chúng ta hiểu điều này. Do vậy là chúng ta sẽ thực hành thiền ngắn một chút trước khi lễ quán đảnh, để cho chúng ta có thể sẵn sàng thọ nhận quán đảnh. Tất cả các đạo hữu chúng ta ngồi yên tại chỗ và chúng ta thiền để tĩnh tâm trước khi nhận quán đảnh.
Ho Namgada, Nimbe Simjan Tam, Jigi Dundun, Zobe Sanji, Yekoba Rinpoche, Tobara Chan, Jidun, Jijin Jambe, Arabazan, Jisuna, Samasala. Tu Nyamsu Shi, Nyamba Shansuki, Sutu, Tu, Jebasa, Damna, Sambara, Shu, Delan, Dirembo, Jidu, Jubi, Jini, Shibi, Arabazana, Jebane, Ngai, Jigu, Wangua. Dubazo, Jambe, Jisuna, Nile, Tata, Jizim, Sajaba, Kumanam, Kasu, Shin, Jizana, Duba, Chiba, Pola, Lubin, Jiva, Yuba, Kodan, Chiba, Tajiranam, Jekabzo, Sone, Charanam, Jingogado, Chiba, Lume, Chavala, Lamadan, Jizin, Jambe, Anisome, Bala, Jisuna, Somo, Shive, Yendu, Mide, Mendo, Shimbu, Vara, Shu, Zambome, Shi, Yangso, Dava, Zege, Zaje, Banzarege, Goyoge, Goyo, Yahu, Rega, Shabu, Mabu, Or, Dabo, Jandame, Ima, Lo, Lalo, Bishu, Bajo, Bazo, Lopa, Mama, Wapa, Pinyan, No, Zanje, Damje, Yeo, Ở bên tu viện của Pháp Vương thì các thầy đang cúng dường Mạn Đà La để thỉnh cầu ban quán đảnh. After the mandala offering is the Sau cái phần cúng dường Mạn Đà La thì chúng ta hãy lặp lại theo lời thầy cái dòng này. Tusum Sanje, Tamje Tang, Tabe Lai, Moni, Pande Lame, Kadinji, Dala Jena, Sadu So, Tusum Sanje, Tamje Tang, Tabe Lai, Moni, Pande Lame, Kadinji, Dala Jena, Sadu So, Tusum Sanje, Tamje Tang, Tabe Lai, Moni, Pande Lame, Kadinji, Dala Jena, Sadu So, Jesu的人就到过这了，都明白的就做的你那个那么的你说没把了，就是准备了，剩下的就是没回去。现在原来都没计划，你别过来，对现在将来从天就都对现在这now after the request sau khi cái phần thỉnh cầu ban quán đảnh thì là chúng ta cái phần tịnh hóa, chúng ta hãy lặp lại theo lời thầy những dòng này. Kunju Somla, Da Japche, Dipa Thamche, Sososha, Regala, Chezera, Sangye Sangchu, Igiso, Sangye Chodala, Sozola, Sangzo Bado, Kapsuche, Dangredene, Rapuche, Sangzo Sene, Kiparache, Sanggup Soche, Semnege Chene, Tamze Tamze, Sanggup Jejo, Sanggup Jejo, Dola Penjer, Sangye Dubarasho, Sangye Dubarasho, Kunju Sumla, Dajapche, Diba Tamze, Sososha, Regela, Jera, Sangye Chanju, Gigi Song, Sangye Chodang, Sangye Chodang, Zubado, Japsuche, Ganshin Tene, Rapduche, Sangju Semne, Kebaraje, Sangju Choge, Semne Jigene, Semjan Tamze, Dagi Drondonier, Sangju Jojo, Yimon Jebaraje, Dola Penjer, Sangye Dubarasho, Kunjo Sumla, Dajapche, Diwa Tamze, Sosorisha, Soegela, Jera, Sangye Chanju, Yigi Song, Sangye Chodang, Chojola, Sangju Bardo, Japsuche, Rashin Tene, Rapduche, Sangju Semne, Kebaraje, Sangju Choge, Semne Jegene, Semjan Tamze, Dagi Drondonier, Sangju Jojo, Yon Jebaraje, Dola Penjer, Sangye Dubara Show. Now after the purification prayer, sau cái phần tịnh hóa, phần tịnh hóa thì chỉ chúng ta Tusum Sanje, Tamje Jingo, Pande Lama, Ambe,
Đó là chỉ duyên chuẩn bị hành gì Bút xuống tu kỳ Giê xu nào Bà lưu bà Sa tu so Tu sum sang gì Tham dê gì ngô Pan đê lama Tham bê Đó là chỉ duyên chuẩn bị hành gì Bút xuống tu kỳ Giê xu nào Bà lưu bà Sa tu so Tu sum sang gì Dê gì ngô Pan đê lama Tham bê Đó là chỉ duyên chuẩn bị hành gì Bút xuống tu kỳ Giê xu nào Bà lưu bà Sa tu so 제조와 되고는 저는 인근도 연구실라 주나 주바 주바라 저는 시기바다 저는 경실라 니 토마 저는 시기바다 미바도 신도 저로 가나 저는 점양이 뭐더라고 주바도 번지 도가네 소도 베지라는 게 이럴라 법에 디바다 디바다 저는 공부시도 저로 번지 엄마서 봐시도 저도 뭐서 봐시도 now for the main part of the initiation. Bây giờ cái phần chính của lễ quán đảnh của chúng ta quán tưởng rằng the guru is none other than the đạo sư của chúng ta không khác gì với Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. Tức là chúng ta quán tưởng Đức Pháp Vương ở trong thân tướng của Đức Văn Thù Sư Lợi. Ánh sáng phóng ra từ trái tim của Đức Đạo Sư đến cơ thể của chúng ta, tịnh hóa tất cả những cái ác nghiệp của chúng ta, tất cả những cái cảm xúc của chúng ta, cảm xúc của chúng ta. Sau khi mà tịnh hóa, cái cơ thể vật lý của chúng ta chuyển hóa thành ánh sáng. Và khi mà Đức Đạo Sư tụng câu chú tánh không, tất cả mọi thứ đều chuyển hóa vào tánh không và chân không. After the mantra, sau khi thầy tụng chú như vậy về tánh không, thì bông hoa sen xuất hiện trên một mặt trăng, và trên một mặt trăng cái tâm thức của chúng ta, cái tinh túy của tâm thức của chúng ta chuyển hóa thành chủng tử đi, yellow in color, màu vàng, chủng tử đi màu vàng. Mas jamya mas kondo kurgum shunu do jen shaji cha ni baye mi shobu chuba chuba sharab jere da yem be ubala yuwa to gas sona ningi tega khaje be na sharaji paro de bele bom da shabdu de mo dongi shu ba shabdu de mo dongi shu ba so de mo dongi shu ba shabdu de mo dongi shu shabdu de mo dongi shu ba Rinpoche Gyana te tarji deyo na shamda jen rabe subhenga yadu jan shino lor juru lebe nyam jen da jigo la jab dembe seji rang shinji te ram rinpa tu karo hong. And out of the letter D, you have to visualize yourself chúng ta cần quán tưởng bản thân chúng ta trong hình tướng của Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. Yellowish in color. Thân của Ngài màu vàng. With one face, two hands. Một mặt hai tay. Right hand holding tay phải cầm một cây kiếm. The wisdom sword. Một cây kiếm trí tuệ. The left hand is holding và tay trái cầm một bông hoa sen. The root of upala. Cầm cái cuống của bông hoa sen, và bông hoa sen thì nở ở phía tay trái của Đức Văn Thù Sư Lợi, và ở trên bông hoa sen là bản văn Bát Nhã Tâm Kinh, và Ngài ngồi tư thế kiết già, và Ngài mang rất là nhiều y phục rất là trang nhã, rất là đẹp. Your hair is và tóc của Ngài thì tied in a lock. Tóc của Ngài thì có you have the physical appearance of a 16-year-old. Và chúng ta xuất hiện trong thân tướng rất là trẻ trung của một cậu bé 16 tuổi. Đằng sau của chúng ta là một đĩa mặt trăng. And on forehead is letter om, on your ở nơi chủng tử trán chủng tử ôm, ở nơi chủng tử cổ họng là chủng tử A, và nơi tim luân xa tim của chúng ta là chủng tử A, hụt chủng tử hum màu xanh da trời. Và chúng ta phát khởi cái lòng sùng mộ với đạo sư của chúng ta. Ánh sáng xuất hiện từ nơi tim của đạo sư xuất hiện.
power of your devotion. Thông qua cái Again, light năng which lực của issues lòng out sùng from mộ the của chúng Guru's ta, heart, goes to ánh all the sáng direction, từ to all the Buddhas and tim của trái Bodhisattvas. tim của đạo sư xuất hiện, phóng chiếu đến chư Phật cúng dường ở chư Phật mười phương. And from them, Và the từ blessings đó in the form of nhận được cái sự giá Manjushri comes trị out. của tất cả các Big chư ones Phật as trong big mười as phương, Mount Sumuru, the và quay smaller trở ones lại và as dưới hình small as tướng của các atoms. vị Many of them comes Văn out, Thù Sư Lợi. and all Có of những vị these to như núi Meru, có những vị rất là goes nhỏ, through the crown of your và head, and also through the pores nhập of your vào trong skin, cơ thể của chúng goes ta, into your body. từ đỉnh đầu của chúng ta và qua các cái lỗ của trên da của chúng ta, xâm nhập vào cơ thể của chúng ta. Visualize this. Chúng ta quán tưởng như vậy. For the mantra blessing. Chúng ta nhận được sự gia trì từ mandala. Now you are in a form of Manjushri. Also the Bây giờ chúng Guru ta is trong also in thân a form of tướng của Đức Manjushri. Đạo sư Liên Hoa Sinh, đạo sư xin lỗi là In the chúng ta trong thân Guru's tướng của Đức Văn heart, Thù Sư Lợi, và đạo sư của chúng ta and trong thân the tướng của Đức Văn Thù Sư Lợi. Từ nơi trái tim của đạo sư xuất hiện một bông hoa sen is the và eight một spoke đĩa chakra. mặt trăng. Ở His trên đó xuất right hiện side has the một letter cái D, bánh xe pháp left luân side có has 8 letter R, chấu. and the left Bên trái là chủng tử, trung tâm là chủng tử đi, bên trái là chủng tử A. and the remaining the Rapatana, Và phần còn lại của câu chú surrounding. Rapasana đi quay xung quanh chủng tử đi. And with this great devotion that you see Và your với master cái lòng sùng mộ của chúng ta thấy đạo sư của chúng ta trong thân tướng của Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. From the letter D, which Từ is in chủng tử đi Guru's heart, ở nơi trái tim của đạo sư, rosary of mantra comes out. cái dòng chuỗi chú Om Arapasanadi xuất hiện through the Guru's mouth, và đi ra từ miệng của đạo sư và chảy vào trong miệng của chúng ta, và letter D in your heart. Và xoay xung quanh chủng tử đi ở nơi trái tim của chúng ta. So with this visualization, you repeat the mantra 3 times with me. The first one is to bless. Chúng ta lặp lại cái câu chú 3 lần với thầy. Lần thứ nhất là chúng ta đã nhận cái câu chú vào chúng chính chúng ta. Và thứ hai là chúng ta nhận sự giá trị và chúng ta thiết lập trong câu chú, trong tâm thức của chúng ta. Chúng ta quán tưởng như vậy và chúng ta lặp lại theo lời thầy. Om Arapachanadi. Om Arapachanadi. Om Arapachanadi. Om Arapachanadi. Om Arapachanadi. Ubeniga Jinjamera so the Marseille go to the Maria Bazan, Romelovengi, the Ila, the Badam Chirano, the Ila, and Michel Bassa Tamjesane, Tameto Bishara Jula Jibam Baz, the Udo Jula, the Jazaji, some bonds. Now, yourself and also in the masters. Và đạo sư ở lưỡi của chúng ta và lưỡi của đạo sư đều xuất hiện chủng tử đi, yellowish in color. Chủng tử đi màu vàng, sáng, chiếu sáng. From the letter D which và you have từ chủng tử đi in the masters ở nơi lưỡi của đạo sư, another D comes out. Chủng tử đi xuất hiện và đi ra ngoài và hấp thụ vào chủng tử đi ở trong lưỡi của chúng ta, symbolizing that all the ignorance will be cleared. Biểu tượng rằng là tất cả những cái sự vô minh, sự ngu dốt của chúng ta đều được tịnh hóa. This is also as a auspiciousness that that you will be also và chúng ta
you would have the wisdom of chúng ta sẽ có được trí understanding tuệ. selflessness. Chúng ta sẽ có cái trí tuệ vị tha, không còn ích kỷ nữa. With this visualization, Và we với will cái sự quán chant tưởng như the vậy, letter D 100 chúng times ta together. tụng cái chữ chủng từ đi 108 lần cùng nhau. Chúng ta tụng After receiving this sau mantra khi mà blessing, chúng while ta nhận offering được sự giá trị flower, câu chú, chúng ta cúng dường hoa, visualize while và offering chúng ta flower, repeat after me quán these tưởng là chúng lines. ta tung hoa, chúng ta cúng dường, Chom den dage, chúng ta lặp lại theo lời thầy: chom den dage, chom den dala, gowarze, chom den dage, chom lage, chom den dala, gowarze, chom den dage, chom lage, chom den dala, gowaranze. Then lubengi me do jong chinjena jena udu do shabe me banze. Chúng ta là gente lang qua từ ngoài chúng ta tới chúng ta chúng ta là gente lang qua từ ngoài chúng ta tới chúng ta là gente lang qua từ ngoài chúng ta tới chúng ta mà ra do so 리바즈 모든 놈이 줄어 주는 잠배야 이제 상하게 지나 몰려 봐주 버려 줄어지 담저와 용으로도 너 미바디션도 대단한 손에 진짜 상제 모두 걸 주는 잠배야 이 담지 타서 이제 뒤에 상하게 지는 이제 다와 디오냠베디 젠데 장래 som's now here you're promising to keep chúng ta hứa nguyện as your deity hãy until xem enlightenment Đức is Văn reached, Thù Sư Lợi and Bồ Tát là also Bồ Tôn của chúng ta cho đến khi chúng ta đạt được sự giác ngộ, và chúng ta sẽ tụng chú của Ngài càng nhiều càng tốt. Và chúng ta hãy lặp lại theo lời thầy. Chúng ta hứa nguyện, chúng ta my name, it says Dao Ming, which means my name. Khi mà thầy nói chuyện Dao Ming thì chúng ta sẽ nói tên của mình. From now until kể từ bây giờ cho đến khi mà đạt được sự giác ngộ, con sẽ tôn Đức Văn Thù Sư Lợi là Bồ Tôn của con, và con sẽ chỉ tụng tâm chú của Đức Văn Thù Sư Lợi càng nhiều nhất có thể. Loben, Gonsuso, chúng ta nói tên của chúng ta: Segiwa, Tunazesonde, Sangye, Madhubyepardo, Jidun Jambeyang, Idam Gilhar, Sonshin, Isangajang, Chinisu, Dawardio, Loben, Gonsuso, Da Ming, tên của chúng ta: Segiwe, Tutanesonde, Sangye, Obang, Madhubyepardo, Jidun Jambeyang, Idam Gilhar, Sonshin, Isangajang, Chinisu, Dawardio, Loben, Gonsuso, Da Ming, tên của chúng ta: Segiwe, Tutanesonde, Sangye, Obang, Madhubyepardo, Jidun Jambeyang, Idam Gilhar, Sonshin, Isangajang, Chinisu, Dawardio. Chúng ta là giáo dân là qua giáo dân anh em tôi cho bạn do so rồi bắt mà nó nghĩ là chúng ta phải ara bắt na china nó malo bắt chụp ra churo gì chính là bên người đó mình bắt chúng ta là lo bên người chụp rồi bên chúng ta là so để buka bỏ thì tôi cho gọi bên chính là tôi cái này chúng ta phải gì cứ theo số cái chất đồng bạc này china nam cái những cái đi là tiền về chính là để cho tham gia cái này lo cho biết tham gia trao ngon xong to bờ mình bắt cho nên ngã đi ngon là chúng sẽ chỉ nhầm bờ cho bờ shoes. Again, with the great devotion, với tiếp tục chúng ta với lòng sùng bộ rất là lớn với đạo sư của chúng ta. Light these issues out from the ánh Guru's sáng heart. xuất hiện từ trái tim của đạo sư. And then there's another Manjushri which is in front of you. Và có xuất hiện Đức Văn Thù Sư Lợi trước mặt của chúng ta. It touches the heart of the Manjushri. Chúng ta it invokes the mind blessing.
Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát và nhận được cái sự gia trì, thỉnh cầu sự gia trì của Ngài từ đạo sư của chúng ta và từ Đức Văn Thù Sư Lợi ở trước mặt của chúng ta. Manjushris comes, Đức Văn Thù Sư animation or Lợi the Manjushris comes out. Xuất hiện. The size of your thumb, kích cỡ giống như là bằng một cái ngón tay cái xuất hiện rất nhiều, và tất cả Đức Văn Thù Sư Lợi đó tan nhập vào chủng tử đi ở nơi trái tim của chúng ta. What they're symbolizing is that và you nó have biểu hiện rằng là understood chúng ta hiểu được the true meaning, cái ý nghĩa chân thực của chân lý tuyệt đối, của sự thật tuyệt đối. Now here we are talking Và about bây giờ emptiness. Chúng ta It is nghĩ also về very tính important to không. understand Chúng ta cần phải hiểu the whatever bất minimum cứ understanding what I have ở cái cấp độ hiểu thấp nhất is that về tánh không. we often Chúng ta thường nghĩ when we say emptiness, we often khi think mà chúng about ta nói về tánh empty không, sky, chúng ta nói về bầu empty trời trống rỗng, house, một ngôi nhà trống rỗng, space. một không gian trống rỗng. The how do you say, the Buddhist emptiness that we are talking about, it has khi mà chúng ta nói về tánh không của Phật giáo, chúng ta không nói về cái sự bên ngoài, cái trống rỗng bên ngoài. Understand. Đó là điều mà chúng ta cần phải hiểu. For example, when we Chẳng see hạn an như object khi mà or chúng ta anything thấy like một that, đối tượng, một chủ thể, một when we see vật that nào đó, if you nếu dissect như mà chúng this ta phân object, tích cái đối tượng, cái then chủ thể, cái there's đồ vật nothing to be đó, found. thì chẳng có cái gì That chúng ta có thể thấy được cả. understanding Và is khi what mà we chúng call ta hiểu emptiness. về vấn đề đó thì gọi là Not tánh không. the outer empty Nó không phải space, là cái empty sự sky. trống rỗng ở That's bên just we ngoài. are talking about worldly terms. Chúng ta không nói về cái sự trống rỗng của thế gian, space, you can put như your là car không there, gian you can trống park the rỗng, car there because it's mà empty. một cái So nơi because trống rỗng mà we are chúng ta talking đỗ about được cái ô tô của which chúng doesn't ta. exist. But here the Ở emptiness đây in the là religious cái, terms nếu mà that chúng we ta are nói talking, về whenever cái we ý say nghĩa tôn empty, giáo, tín ngưỡng we mean của the tánh không, meaning có of nghĩa là all gì? phenomena. Là The cái true ý nature nghĩa, of all cái bản chất phenomena của is mọi sự empty. vật và That hiện means tượng this đều house là is empty. trống rỗng, This room đều is là rỗng empty. rang. Because when we dissect, Khi mà chúng ta what phân do you tích mean by this room is empty? cái phòng này rỗng rang có nghĩa là gì? Tôi có thể cảm nhận thấy được, tôi có thể sờ được vào cái trần, cái tường này, vậy thì thầy nói rỗng rang có nghĩa là gì? Khi mà chúng ta phân tích, chúng ta không suy nghĩ trước khi mà chúng ta nghĩ. Sau khi mà chúng ta nghĩ, suy nghĩ một chút, thầy có thể giải thích một chút mà thầy có thể, chẳng hạn như là khi mà thầy nói cái cửa sổ này ở trong cái phòng này, cái này chỉ là cái cửa sổ, cái đây có phải là cái trần của cái phòng không? Đây không phải là cái trần. Khi mà chúng ta phân tích thì chúng ta sẽ không thấy cái phòng ở đâu cả. We cannot say, chúng ta không thể nói rằng cái bức tường này, cái cấu trúc này, bởi vì chúng ta không thể bước qua cái cấu trúc này. Đây là một cái cấu trúc mà tôi không thể vượt qua được. Và chúng ta hiểu, chúng ta không có ý để nói rằng cái cấu trúc này không thực sự tồn tại. Cái cấu trúc này không tồn tại, mà có hai cách. Cái mà chúng ta nhìn thấy, nếu mà chúng ta nhìn thấy một cái gì đó thì chúng ta có niềm tin. Khi mà chúng ta nhìn thấy, chúng ta biết, chúng ta tin. Chúng ta nói rằng là chỉ khi mà chúng ta nhìn thấy bằng mắt thì chúng ta mới tin, tức là nhìn thì mới tin, thấy mới tin. Nhưng ở đây chúng ta nhìn thấy nhưng mà chúng ta không tin. Cái mà chúng ta nhìn thấy ở đây nó vượt ra ngoài cái mà chúng ta nhìn thấy. Tất cả một đối tượng, bất cứ một chủ thể, bất cứ một cái gì, chẳng hạn như là cái ô tô, cái máy của cái ô tô có phải là ô tô hay không, cái cửa của cái ô tô, cái đằng trước, cái đằng sau có phải là cái ô tô không, từng cái ốc, cái ô tô vít, cái vít của ô tô có phải là ô tô hay không. Chẳng hạn như đằng sau của chúng ta có một cái quả núi rất là lớn. Chúng ta không thể nói rằng là cái quả núi này nó không tồn tại. Nhưng mà trước khi chúng ta phân tích, bây giờ chúng ta phân tích núi thì cấu tạo bởi hàng triệu các cái hạt nhân rất là nhỏ cùng với nhau, và chúng ta tạo ra một quả núi. Như vậy chúng ta không thể chỉ bằng một ngón tay ra nói rằng đây là ngọn núi, đây là quả núi.
a combination of so many things. Bởi So vì that's cái why ngọn núi đấy nó bao gồm rất nhiều very thứ. important to, Đây là điều rất là quan trọng. impossible to Nó không understand thể, chúng ta không thể emptiness hiểu được tánh without không understanding mà the không hiểu được interdependent cái triết lý về nhân duyên, về duyên khởi. Triết lý về nhân duyên chúng ta hay gọi là thập nhị nhân duyên đấy ạ. Without understanding Nếu như mà chúng ta không hiểu về nhân duyên, về thập nhị nhân duyên thì chúng ta không thể hiểu được tánh không. Đây là điều rất là quan trọng. Whenever you see an Khi object nào or mà chúng ta thấy bất cứ một cái đối tượng, một cái chủ thể, một cái vật nào đó, nếu như mà chúng ta suy nghĩ vượt lên trên một chút thì chúng ta sẽ thấy được tánh không. Khi mà chúng ta hiểu cái kiến thức, cái trí tuệ mà chúng ta có, ở đây chúng ta gọi là tánh không, không phải là cái sự cái trông rỗng bên ngoài. At the same time, I used to think, one can be. It's very difficult to điều meditate. Rất là khó khăn để chúng ta có thể thiền định. Very difficult to meditate. Rất là khó để thiền, để giữ được tâm thức của chúng ta trong một trạng thái tĩnh lặng. Then or in the beginning I said we need. Hoặc là lúc đầu thầy nói rằng là có hai thứ để giúp được chúng ta giác ngộ. Thứ nhất là trí tuệ và thứ hai là công đức. Trí tuệ ở trong thuật ngữ của chúng ta gọi là công đức và trí tuệ. Yes, it's easy to rất là dễ dàng để có thể thực hành lòng từ bi, có thể bố thí thực phẩm cho mọi người, có thể bố thí cái điều này, cái điều kia cho người khác. Chúng ta có thể làm rất là nhiều thứ. Chúng ta không bao giờ đạt được công đức của trí tuệ, bởi vì nó đều đến từ sự thực hành về tánh không. Tôi thường nghĩ như vậy. Và một lần nữa thì ở đây có một cái lỗi mà chúng ta thường nghĩ đến. Vậy thì ý nghĩa của tánh không là gì? Mỗi khi mà chúng ta thực hành một nghi quỹ trên thực tế thì chúng ta thực hành về tánh không. Bởi vì lúc khởi đầu mà chúng ta nói rằng mỗi khi chúng ta, trước khi mà chúng ta quán tưởng bản thân mình dưới hình tướng của bất cứ một bổn tôn mà chúng ta thực hành, thì chúng ta luôn luôn nhớ rằng là chúng ta không phải là chỉ, trước tiên là chúng ta chuyển hóa, chúng ta chuyển hóa mọi thứ trở thành tánh không. Và ngoài cái tánh không đó, có thể là người này hoặc là người kia, chúng ta không thể là hai người cùng một lúc. Và vậy là chúng ta hoặc là người này hoặc là bổn tôn. Và vậy là trước khi mà chúng ta chuyển hóa chúng ta thành bổn tôn trong hình tướng của bổn tôn, thì trước tiên là chúng ta phải hòa tan chúng ta vào tánh không. Sau đó từ trong tánh không thì chúng ta mới có lòng sùng mộ, và từ lòng sùng mộ đó chúng ta thực hành, và chúng ta từ cái tánh không đó, điều rất là quan trọng, từ tánh không đó thì chúng ta mới chuyển hóa, chúng ta quán tưởng chúng ta trong thân tướng của bổn tôn. Thì đây là điều rất là quan trọng là gì? Là rất là nhiều người có một cái lỗi lớn nhất là họ nghĩ rằng họ là một người bình thường, tôi làm những công việc bình thường ở nhà máy, ở chỗ nọ chỗ kia. Tôi là một người bình thường, tôi không thể trở thành một vị Phật, tôi không thể là một vị Phật, một vị thầy, một vị Khenpo, một vị... Cái này chỉ là dành cho những người mà các vị thầy, các vị Khenpo. Tất cả chúng ta đều trên cùng một cấp độ giống như nhau, Không có người nào lớn hơn, người nào thấp hơn cả. Khi mà chúng ta thực hành, tất cả chúng ta đều giống như nhau. Do vậy là chúng ta không nên nghĩ rằng là chúng ta chỉ là một người bình thường. Khi mà chúng ta thực hành Phật Pháp thì không có những khái niệm người cao, người thấp, mà chúng ta tất cả đều là những người giống nhau. Bởi vì tất cả chúng ta đều có khả năng để trở thành giác ngộ. Chúng ta đều có cái năng lực, đều có cái tiềm năng trở thành một bậc giác ngộ. Tất cả mọi chúng sinh, mọi thứ ở cảnh giới của địa ngục, ngã quỷ, tất cả chúng ta, kể cả con người, chúng ta đều có cái năng lực để chuyển hóa cái năng lực đó trở thành hiện thực. Do vậy là chúng ta cần phải làm việc để hiện thực hóa cái tiềm năng đó. Bản chất của chúng ta, bên trong của chúng ta là một cái bản chất giác ngộ, đã giác ngộ. Nhưng mà nếu như chúng ta là một người bình thường, chúng ta không thể là một bổn tôn. Thầy nói rằng là chúng ta nghĩ chúng ta không thể là một bổn tôn. Nếu như chúng ta là một bổn tôn, chúng ta quán tưởng bản thân mình trong hình tướng của một bổn tôn,
Chúng ta không thể trở thành người bình thường. Chúng ta không thể có khái niệm một bổn tôn bình thường được. Tôi là một người bình thường và tôi chuyển hóa bổn tôn đó. Bổn tôn đó là người bình thường hay là chúng ta là người bình thường? Đây là một điều rất là quan trọng. Trước tiên là chúng ta cần phải xóa bỏ tất cả những cái nghi hoặc bản thân chúng ta là những người bình thường. Chúng ta là những người bình thường ở trong nhân gian này. Chúng ta cần phải quán tưởng chúng ta trong hình tướng của Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát hoặc là một bổn tôn nào. Chúng ta không nên nghĩ rằng chúng ta chỉ là một người bình thường, tầm thường. Trước tiên là chúng ta cần phải có niềm tự tin, niềm tin tưởng là chúng ta có thể đạt được sự giác ngộ, có thể đạt được sự giác ngộ và có thể trở thành một bậc giác ngộ. Và đây là một điều rất đơn giản. Chẳng có cái gì mà trở thành cả, mà chúng ta thực ra là chúng ta đã là Phật rồi. Như thầy đã nói ở lúc ban đầu, chúng ta không thể trở thành một cái thứ mà chúng ta không phải là thứ đó. Chúng ta cần phải hiện thực hóa. Dù là chúng ta mặc bao nhiêu quần áo, nếu như mà chúng ta cởi quần áo ra, bên trong chúng ta đều giống như nhau hết. Không phải vì là chúng ta mặc quần áo này mà chúng ta là người này, mà chúng ta là người kia. Không phụ thuộc vào cái quần áo bên ngoài mà chúng ta mặc. Bên trong của chúng ta là giống nhau. Và bên trong tâm thức của chúng ta, tâm thức thanh tịnh của chúng ta, thì chúng ta đã là một vị Phật. Nhưng mà vì những cảm xúc của chúng ta bị che mờ, che chứa, chúng ta thấy một viên kim cương ở trên mặt đất. Không phải là viên kim cương ở trên mặt đất, mà cái viên kim cương đấy bị bao phủ bởi rất nhiều thứ ở bên ngoài, nên chúng ta không thấy được viên kim cương đó. Chúng ta không thấy được cái viên kim cương có sẵn ở trong lòng đất đó. Nhưng mà khi mà mặt trời chiếu sáng, chúng ta vẫn không nhìn thấy được, không phải là cái viên kim cương không tồn tại. Cái điều ở đây là gì? Chúng ta cần phải hiểu cái niềm tự tin của chúng ta cần phải có được. Nếu như mà chúng ta nghĩ rằng là ta không thể làm được điều này, thì chúng ta sẽ làm cho mọi thứ trở nên khó khăn và chướng ngại cho chính chúng ta. Như vậy là điều đầu tiên là chúng ta cần phải có cái niềm tự tin. Có hai thứ tệ nhất mà một người có thể nói là quá tự tin và thiếu tự tin. Quá tự tin thì chúng ta trở thành là chúng ta có thể đạt được quá nhiều thứ, nhiều hơn mức mà chúng ta có thể đạt được. Nhưng mà chúng ta thiếu tự tin thì chúng ta lại nghĩ rằng là mình không thể làm được điều đó. Khi mà thầy nói với cả các bạn trẻ thì thầy nói có hai thứ là quá tự tin và thiếu tự tin thì đều không tốt. Và như vậy là quá tự tin thì ngộ nhận về bản thân mình, còn thiếu tự tin thì lại nghĩ rằng là mình không thể làm được điều gì đó. Như vậy đối với những hành giả của chúng ta cũng không nên quá tự tin. Chúng ta lại nghĩ rằng chúng ta là bổn tôn. Chúng ta cần phải quán tưởng bản thân mình là một bổn tôn, không có nghĩa rằng là chúng ta là bổn tôn. Chúng ta có tất cả những cái phẩm tính của bổn tôn. Để có thể làm được điều đó thì chúng ta cần phải ghi nhớ làm thế nào. Bất cứ một cái thực hành nào mà chúng ta thực hiện, điều gì xảy ra thì mọi thứ đều chuyển hóa vào tánh không. Mọi cái mandala chúng ta vào lúc cuối cùng của quá trình thực hành, chúng ta sẽ chuyển hóa tất cả mọi thứ. Trước khi mà chúng ta quán tưởng, trước tiên là đầu tiên là tánh không, và bên ngoài cái tánh không đó là chúng ta quán tưởng bản thân mình là một bổn tôn. Và sau khi mà chúng ta nhận được cái sự gia trì thì chúng ta lại quán tưởng hòa tan vào tánh không. Như vậy là đây là một điều rất là quan trọng. Chúng ta phải thuần hóa cái tâm thức của mình. Bất cứ mọi cái loại thực hành, dù là bí mật, dù là hiếm, dù là cao như thế nào nữa, thì điều quan trọng là gì? Là chúng ta muốn đạt được sự giác ngộ. Với giác ngộ là gì? Đấy là không phải là kiến thức, là trí tuệ, mà
ability to see the khả true năng nature of để có everything. thể Once nhận thức được any bản chất của mọi sự moment vật và hiện tượng, mọi when you khoảnh see, khắc khi mà chúng ta thấy được, as we explain, như là we chúng ta giải can thích, have glimpse. chúng ta có thể We có can được have những glimpse of cái emptiness. We can have glimpse of, nhận thức how to về say, tánh deity, không, or we can have về the bổn glimpse of tôn, being enlightened. But về sự giác ngộ, because nhưng our emotions, then we are back at the side of happiness, suffering, desire, anger. We are, swimming in this khi mà chúng ta so this is ra khỏi sự tu tập của chúng ta thì chúng ta quay trở lại với những cảm xúc tiêu cực của chúng ta. Because sadhana you do every day. Khi mà chúng ta So thực hành every hàng day ngày, you are mỗi một ngày thì chúng ta đi từ your mind is tánh không bổn tôn và đến quay trở lại cuộc đời hàng ngày của chúng ta. At the same time is và cùng một lúc thì chúng ta thực hành. I cannot say control because there's no such chúng ta thing as không nói rằng là chúng ta controlling mind. kiểm soát tâm thức của chúng ta, nhưng mà tâm thức của chúng ta trở nên lên bình ổn hơn, lên ổn định hơn. People always say we want happiness, but I khi would mà chúng ta nói là chúng ta muốn hạnh phúc, nhưng mà vượt trên hạnh phúc là gì? Là chúng ta có một cái tâm thức rất là tươi mới, rất là ổn định, một cái tâm thức ổn định, bình ổn, thì tốt hơn là chúng ta hạnh phúc, chúng ta đi lên. Tâm thức của chúng ta lúc lên cao lúc xuống thấp thì cũng không hay. Khi mà chúng ta ổn định thì chúng ta luôn luôn thấy được cái bản chất thực sự của mọi sự vật và hiện tượng, cái sự an lạc thực sự, cái hạnh phúc thực sự. Và khi đó tâm thức của chúng ta rất là bình ổn, rất là ổn định, rất là tĩnh lặng, và chúng ta sẽ cảm thấy tâm thức của chúng ta khỏe mạnh hơn và chúng ta an lạc hơn. Thầy nghĩ rằng đấy là điều quan trọng hơn, thay vì là khi mà chúng ta nói là chúng ta có hạnh phúc thì chúng ta lại lên cao và chúng ta lại xuống thấp, hạnh phúc thì lên cao rồi lại xuống thấp. Như vậy là cái cảm xúc của chúng ta thay đổi rất là nhiều. Đây là điều rất là quan trọng cần phải hiểu. Mỗi một ngày mà chúng ta thực hành tăng nghi quỹ thì chúng ta luôn luôn cố gắng. Also important to understand. Đây là một điều rất quan trọng là chúng ta cần phải hiểu. Bất cứ cái pháp là chúng ta thực hành, mục đích của chúng ta là gì? Là không phải là chỉ để gặp Đức Văn Thù Sư Lợi. Đấy không phải là mục đích của chúng ta. Tất cả các vị bổn tôn không phải là mục đích của chúng ta là để gặp các vị bổn tôn, để gần gũi với các vị bổn tôn. Mục đích của chúng ta là để đạt được sự giác ngộ cho chúng ta. Tại sao? Bởi vì lợi lạc của tất cả chúng sinh hữu tình, chúng ta muốn giúp đỡ tất cả chúng sinh hữu tình, thì đó là cái mục đích cuối cùng của chúng ta, mục đích tối thượng rốt ráo của chúng ta. Do vậy, đây là điều rất là quan trọng để hiểu. Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, Quán Thân Bồ Tát hay là Đại Thế Chí Bồ Tát, rồi Đạo sư Liên Hoa Sinh, tất cả các vị bổn tôn, các vị đạo sư đó, họ ở đó để giúp đỡ cho chúng ta để đạt được cái sự giác ngộ của chúng ta. Đây là điều nhận thức rất là quan trọng. Không phải là mục đích của chúng ta là để gặp Đức Văn Thù Sư Lợi. Vậy ta gặp Đức Văn Thù Sư Lợi thì chúng ta đạt được cái gì, chúng ta nhận được cái gì? Một vấn đề khác mà đây thầy muốn nói là khi mà chúng ta, cái cách thức mà chúng ta suy nghĩ. Một vài năm trước đây thầy nói về điều này, tôi chia sẻ điều này. Chúng ta muốn gặp Đức Văn Thù Sư Lợi, chúng ta muốn Đức Văn Thù Sư Lợi giải quyết vấn đề của chúng ta. Không phải như vậy. Đức Văn Thù Sư Lợi không thể giải quyết vấn đề của chúng ta được. Kể cả Đức Phật đến trước mặt chúng ta cũng không thể giải quyết vấn đề của chúng ta được. Chúng ta phải tự giải quyết vấn đề của mình. Đó là cách thức duy nhất để giải quyết vấn đề của chúng ta. Để có thể đạt được sự giác ngộ, chúng ta cần phải đạt được giác ngộ. Không ai có thể giúp chúng ta, không ai có thể gửi cho chúng ta đến thiên đường, và không ai có thể gửi chúng ta xuống địa ngục. Không ai có thể khiến cho chúng ta giác ngộ được. Bây giờ, cái lý do vì sao chúng ta có sự kết nối về nghiệp, cái sự kết nối về nghiệp, dù đó là với bổn tôn, đối với đạo sư mà chúng ta gặp. Một số đạo sư khi mà chúng ta thấy một ai đó và chúng ta muốn làm điều đó, làm điều kia, chúng ta muốn thực hành điều này, chúng ta muốn trở nên từ bi hơn, thì đó được gọi là sự kết nối về nghiệp. Và chẳng hạn như cái sự khác biệt giữa một vài vị nổi tiếng cầm một cái gì đó, hay là một người đó cầm không có ai biết đến cầm một cái gì đó.
his photograph is taken everywhere. Tại sao cái người nổi tiếng thì lại được chụp ảnh ở khắp mọi nơi trên thế giới, còn những người khác thì lại không được chụp ảnh? Bởi vì khi mà người nổi tiếng mặc một cái quần áo gì đó hoặc ăn một cái gì đó hoặc ở một nơi nào đó thì tất cả mọi người đều muốn đi đến cái nơi đó, trở thành khách của vị đó. Đó là một cái người rất là bình thường. Nếu như người ta cầm một cái gì đó thì chẳng có ai muốn, chẳng có ai quan tâm đến vấn đề đó cả. Do vậy khi mà chúng ta gặp một đạo sư, đó chúng ta là có sự kết nối về nghiệp, chúng ta có thể cảm nhận rằng nó có những điều đó xảy ra một cách tự động. Let's say if I ask somebody khi to mà go chúng ta hỏi một ai đó đến thăm person Delhi, who thủ đô doesn't của Ấn want Độ to chẳng hạn, it is người đó so không muốn đi, difficult. bởi How vì can I điều go đấy to rất là Delhi? khó khăn. Làm thế nào để bắt người đấy 6-hour đi drive or like 2-hour 6 flight, or tiếng you phải take lái a xe ô train, tô hoặc là 2 tiếng đi máy bay chẳng hạn, 8-hour train. hoặc là 8 I tiếng đi cannot tàu do chẳng hạn. this. Tôi All không the thể làm Rinpoches được điều này, asking tôi me to không go, thể but làm được I điều can't. này, tôi He không will thể, be tôi không going thể. through so much difficult. Now, Và both chúng ta persons sẽ same có rất thing, nhiều khó same, khăn, but nhưng mà cũng if cùng a một thứ như person vậy. who wants Nếu to như go một to người Delhi, if I muốn đi ask đến that person to Delhi go chẳng to hạn, Delhi, thì người đó sẽ lập tức đi đến Delhi. imagine how difficult it will Dù be là for có them. khó But khăn đến for đâu đi that nữa, person, he will be thì more than happy, người he will đó be eager thì to rất go là to Delhi vui vẻ because để he có thể already sẵn wants to sàng để go to đi Delhi. Delhi, bởi vì người đó sẵn sàng làm So việc just đó. like that, your Tương tự mind, như when vậy, your cái mind tâm thức wants của to do chúng ta something, then it's muốn not, làm một cái điều gì then đó it's downhill. thì nó There's sẽ rất no, dễ dàng. once your mind is Còn already nếu mà cái set, tâm thức của chúng ta you không muốn thì want nó to rất là be khó khăn. enlightened and to Nếu như want to tâm thức của chúng ta muốn be được giác ngộ, enlightened, then thì khi when you đó, have no attachment, khi mà chúng ta when you không có have sự bám chấp, no không có sự tham luyến, grasping thoughts, chúng ta không có những then cái it's suy nghĩ bám downhill. chấp, Then there's no effort. You don't need and naturally you're going. But thì một cách rất là tự nhiên chúng ta sẽ đi. you have Nhưng grasping mà thoughts, khi mà chúng ta có no những cái suy matter nghĩ bám chấp, it's good bad things you have. chúng ta nghĩ Good đến things những điều xấu, điều không tốt. Any grasping. Bất cứ When những it cái comes sự to bám that chấp như vậy, that thì level, khi mà chúng ta đạt đến cái cảnh giới đó, thì bất cứ cái sự bám chấp nào đó, nó sẽ không còn là điều tốt nữa. Whether you like Saturday or Sunday, Dù the chúng rest ta of the thích week is not thứ Bảy hay good, Chủ nhật, thời tiết that không also tốt, is keeping you in nhưng mà nó samsara cũng because sẽ you like Saturday. kéo bạn quay trở lại luân hồi. Monday and Tuesday you don't like, Bởi but vì là thứ Hai chúng ta you may không think, thích, oh, I'm here bởi in this vì samsara because of chúng ta Monday đang and ở trong Tuesday. luân hồi, bởi vì ngày thứ Hai là ngày rất là You tệ. cannot say that. Chúng ta không thể nói được như vậy. Saturday, Ngày Sunday thứ also Bảy, Chủ nhật thì keeping như you vậy, in the samsara. cũng chỉ là để giúp You have kéo to chúng ta quay understand trở that. lại luân hồi mà thôi. So once you get Như into vậy, khi mà every chúng ta từ bỏ tất cả những cái grasping bám chấp thoughts, như vậy, những cái suy nghĩ bám chấp như vậy, thì that's one of the main reasons đây là that một trong những I lý used to do think, chính. how is it possible that Làm thế nào especially in the để tantric practices you can trong cái việc thực hành you mật can be tâm này, enlightened in this very chúng ta có in thể this moment or in giác this very ngộ life. trong những cái How khoảnh is it khắc như thế possible? này. Làm thế Because nào để có thể? the distance Bởi vì between cái khoảng you cách giữa and chúng ta and enlightenment và giác ngộ ridiculously short. là thực sự là It rất is ngắn. it is like Nó quá ngắn. Thinner than a paper thin. Nó có lẽ là mỏng hơn một tờ giấy. But because nhưng mà bởi vì all these tất grasping thoughts cả we những have, cái suy nghĩ bám which is chấp như vậy keeping you đã from khiến cho enlightenment. chúng ta So rời xa cái sự giác ngộ. anytime you Và get bất rid cứ of khi your nào mà grasping chúng ta thoughts có những cái suy or nghĩ your bám chấp như emotion, vậy, hay là những then cái you cảm are xúc bám already chấp như there. vậy, You are not. thì You don't have chúng to go ta, anywhere. You are already there. dù You chúng are ta có mục already đích, enlightened from thì chúng ta inside. muốn đạt được sự giác So ngộ, nhưng mà these cũng đã không are đạt I được. think it's important to Như understand. vậy đây là một điều rất là Because quan trọng. sometimes we give Đôi khi chúng ta secret initiation có những cái quán đảnh bí there is mật. no better initiation, Chẳng có cái gì gọi là quán đảnh tốt hơn, quán đảnh cao hơn hay quán đảnh thấp hơn gì cả. Bởi vì for me, đối với tôi, đối với thầy thì không có ý nghĩa gì cả. More powerful Đối với thầy thì không có cái vị bổn tôn nào là mạnh mẽ hơn hoặc là bổn tôn nào nhẹ hơn, hay là Đức Văn Thù Sư Lợi là bổn tôn an hòa, Đức Quan Âm là bổn tôn an hòa, rồi chỉ có Mahakala rồi Đại Thế Chí Bồ Tát thì mới cầm chùy rồi cầm các vũ khí để mà giải thoát các cái tiêu cực của chúng ta. Không có cái chuyện đó. Chúng ta đang ở trong luân hồi, chúng ta muốn trở thành một anh hùng, chúng ta không muốn phá hủy những điều khác. Và trên thực tế thì không có sự khác biệt giữa các vị bổn tôn đó. Như vậy chúng ta cần phải hiểu điều này.
So, và như vậy, as I said, emptiness. như thầy nói là tánh The không. last part is where Điều quan trọng cuối cùng. The gurus, which is Đạo in the form sư of Manjushri, trong hình also tướng there's của a Đức Văn Thù Manjushri Sư in Lợi Bồ front Tát, of you. và Đức Văn From Thù Sư Lợi both Bồ their, Tát xuất hiện trước mặt bạn. Cả hai đều from both their heart, từ trái tim Manjushri của comes Đức out, Văn Thù Sư Lợi size xuất of hiện, thumb, và trong and they dissolve kích cỡ into của your một cái ngón tay cái, letter D, và which you have in your hòa heart, tan vào chủng biểu đi ở nơi tim symbolizing của that các you bạn. will see Và the chúng ta ultimate quán truth. tưởng là chúng ta nhận thức được So on cái sự this, thật tuyệt đối, we sự are thật rốt meditating ráo, on emptiness. và chúng ta thiền định về tánh không trong một khoảnh khắc. And again, Tiếp tục, meditation, chúng ta thiền định. generally we say, oh, I'm Nói chung, khi meditating, mà chúng ta I nói rằng feel là very chúng ta relaxed thiền định, today, I'm chúng ta sẽ meditating. cảm thấy So rất là dễ chịu ngày hôm one nay. part of the Đó là một beginning part phần của cái sự of khởi đầu của meditation. việc thực Actually, hành thiền. when you go to Thiền, khi mà chúng ta thiền, after the sau beginning khi where you are qua giai đoạn trying sơ to khởi, keep your mind thì chúng ta still giữ in one, tâm thức the của chúng way we ta start tĩnh lặng. our meditation, Chúng I'm not ta talking about this particular meditation, but generally is that we không try nói to về keep your cái mind thiền in trong cái nội dung an ngày hôm nay, mà chúng ta object thiền or nói picture chung or anything like that, là so chúng that ta you có thể can thiền keep về your, một đối because tượng, một otherwise chủ you thể don't nào đó, understand chúng ta giữ cho how cái tâm wild thức của our chúng ta mind ổn is, định. how many thoughts Nếu coming into không our có thì mind. tâm thức của chúng ta So sẽ rất là we try hoang to keep it dã. in one side. And Chúng after ta cố that, gắng tập trung cái now tâm thức this của is chúng just the ta. beginning. People say, oh, Đây là cái điểm khởi I did đầu. meditation, so I feel Chúng very ta thực relaxed. hành Or thiền I'm rất là sleeping, nhiều. or Chúng ta I'm in the ngủ, beach or something like that. chúng ta But đang quán that tưởng is là chúng not ta đang ở the biển chẳng main hạn. part. The Nhưng mà main đó part of không the phải là meditation phần is chính của basically thiền. dissecting Thiền everything. đấy chính là The gì? same logic that we Cái used logic before ở đây là gì? if the mountain it does not exist, because if you Chúng ta quán tưởng về dissect the tánh mountain, không. there's no mountain. Chúng If ta you hiểu dissect this rằng house, là there's cái no house. núi không If thực you sự dissect hiện the hữu. car, there's no car. Just Cái like ô tô your không thực physical sự là hiện body, also hữu. Cái cơ thể vật lý của chúng ta không thực sự hiện hữu. this is not me. Cái My này không right phải hand is là not me. tôi, My tay left phải hand is không not phải là me. tôi, tay Because trái không phải của but tôi. I'm here, but Nhưng mà I tôi ở cannot đây. identify Nhưng mà where tôi không I thể am. xác định được tôi là ở đâu, tôi là cái gì. If I say, Nếu is như mà my chúng ta right nói hand rằng tay me? phải của No, tôi ở it's đây, not không just phải. my right hand. Đây không phải tay phải It's của left tôi. hand, no. Đây không My phải tay trái của tôi right không. left leg, no. Cái My việc stomach, trái my phải head, then where is me? I cannot find. So đều this is a đây dissecting everything. chúng And ta phải then phân tích also cái điều này. gom in Tibetan, it means basically if you translate that, you can Khi mà translate chúng ta into dịch từ get gom used to từ it. tiếng Homba. Tạng Home ra and gom, tiếng basically you are Việt. getting used to this. Chúng ta làm You are quen với điều getting này. used to Chúng ta làm quen với because the importance of cái emptiness điều is quan that's trọng the của tánh không là best gì? antidote Là đó là cái for liều thuốc grasping giải, liều thuốc chữa for selfish thoughts. đối với sự ích That's kỷ, the best đối với antidote, những cái suy nghĩ ích kỷ. you cannot be Bởi attached to vì your chúng ta dream. không thể bám chấp vào giấc mơ As của soon chúng as you ta. wake Khi mà up, chúng ta thức you tỉnh, have a thức dậy, beautiful family chúng in ta có your một gia dream. đình rất là đẹp You have a đẽ. beautiful car, you have Chúng a ta có một beautiful cái house ô where tô you rất have đẹp, everything ngôi nhà perfect. rất đẹp, Then mọi as thứ soon đều as rất you là wake hoàn up, hảo. Nhưng mà khi mà chúng ta thức that was tỉnh just dậy, a dream. I didn't know hóa that. ra là đấy chỉ While là I một was giấc mơ dreaming, I thôi. didn't know, but now I Cái know. trong giấc mơ So chúng ta điều gì xảy ra ta không biết. I won't be Nhưng worrying mà about tôi the sẽ không lo house in lắng my dream. về cái I ngôi won't nhà be trong giấc worrying mơ của about chúng the ta, family that I have in về my gia dream, đình because mà chúng ta it's just có a trong ngôi dream. When nhà you trong realize giấc mơ that của chúng ta. everything is Bởi vì khi mà chúng ta nhận all định the rằng mọi emotions, thứ, all the tất cả các attachment cảm is xúc, gone, tất cả because các you sự bám realize trụ đấy it đều does biến not mất. exist. Bởi vì nó không thực sự tồn tại, không thực sự hiện Just hữu. like that, Tương tự như vậy, with the practicing với emptiness, cái sự thực hành về tánh không, this is the thì best way to đây là cách thức tốt get rid nhất of your để loại grasping bỏ thoughts or cái suy nghĩ bám chấp của your chúng emotion. ta, Because grasping những cái thoughts are cảm there xúc tiêu cực because của of chúng our ta. emotions, Bởi vì So, có những cái suy nghĩ this bám is chấp very thì dẫn đến important những cái cảm xúc tiêu cực của chúng ta. practice on Như vậy là emptiness. chúng ta Without hãy tiếp tục practice on thực hành emptiness, về there tánh is không. no enlightenment. Nếu như mà We have không to thực hành về we tánh must không thì understand sẽ that không also. có sự giác ngộ và chúng ta No sẽ tiếp matter tục ở how trong luân hồi. compassionate you are, Dù chúng ta no có matter từ bi đến how đâu,
dù chúng ta even có of course dù compassion, for example. kể cả Now về there từ are bi chẳng hạn, many levels of có rất compassion. nhiều cấp độ của từ Our bi. first normal compassion, I Cái feel sự từ compassion bi with some thông thường, persons in tôi từ bi với người pain, này người kia, person is suffering. I want người to, này đang you know, khổ that đau, person đang to đau be đớn, happy, tôi muốn họ that hạnh person phúc, to be tôi muốn họ out of this suffering. thoát khỏi But khổ đau này. now you Nhưng cannot now chúng be ta sẽ attached không to that thể compassion. bám You may chấp think, vào cái that's a sự good thing. từ bi I'm a very đó. compassionate. I am a Chúng ta good đừng person. nghĩ rằng là mình But you cannot be đang attached. là You have người to, từ bi, đang là người tốt, you mình have đang to có suy go nghĩ tốt. beyond that to Chúng be ta cần phải higher vượt level qua of điều đó, chúng ta phải understanding or higher level vươn of lên mức độ compassion. cao hơn, Now ở cấp even độ từ you bi have to cao say, hơn. that person is Chúng ta thấy rằng cái người going through đó suffering, but it đang khổ doesn't really đau, exist. và cái sự khổ đau thực sự You tồn have tại to hay không? use that same Chúng ta cần phải sử logic dụng that we use cái with logic tương all tự other như things. vậy So để now phân that tích đối is với tất cả called những the hiện tượng khác. emptiness with the mixture with Và khi mà the chúng ta nói về compassion tánh không mixed with kết emptiness. hợp với từ Now bi, that is the higher level. Now this đó ở is cấp độ very cao important. hơn. Once Đây là you điều have rất là quan that, trọng. then Khi mà chúng ta có được điều it is đó, much more. thì đó là thực You are sự getting into a chúng much ta deeper and đang much đạt greater được ở cấp độ cao hơn level of understanding. So this về is sự also hiểu biết về one tánh one không. must understand. Thì đây là một điều mà chúng ta cần phải hiểu. 그럼 이제 저는 이 시절은 계속 계란 메토드가 너무 나라 손도 수지도 이제 몇번에 되진데 양래 손저 now this is the conclusion Bây part. giờ The là cái phần kết conclusion thúc. also Phần kết thúc, you have to repeat after me chúng ta saying cần phải lặp lại that theo lời thầy. whatever Bất samayas you cứ have received during this cái initiation, I giới nguyện will gì mà promise to chúng ta keep thọ them. nhận ở trong lễ And quán đảnh again, này thì chúng ta sẽ giữ cái samaya giới nguyện is đó. the Và cái giới most nguyện đó important là for điều quan trọng nhất, especially for đặc tantric biệt practitioners. là cho những There người is thực hành mật tông, nothing bởi greater vì chẳng có or cái gì quan more trọng hơn, important cái than điều gì quan trọng keeping hơn, your cái samaya. việc mà giữ Now the cái giới nguyện của samaya chúng is ta. Giới nguyện là gì? basically, if in I Thông think thường normal là terms, chúng if I ta say, is basically nói the về thuật ngữ deal pháp you make thì with đó your là master. cái You mối give quan me hệ this teaching, mà chúng ta I will có với thầy đạo sư của chúng do ta. this. Đạo sư của chúng ta We ban cho chúng cannot ta giáo pháp, generalize because everybody và do same thing. No. This is the personal deal. đây là mối This quan is the hệ personal cá nhân deal, giữa chúng ta với đạo mentally sư, or physical, whatever về mặt deal vật lý hay là when you về mặt talk. When, tâm for thức. example, when you buy a house, Khi mà chúng you ta are not mua một saying, ngôi I nhà, buy the house. chúng No, you ta don't say. nói You have rằng to là sign the chúng contract. ta You are mua một doing ngôi nhà, with chúng the ta cần phải lawyers ký and all hợp that. đồng, So chúng ta phải có luật sư, vân same vân. thing, you Tương tự are như vậy, making this deal khi with mà your chúng master. ta You give me nhận this quán đảnh, method. chúng ta These are all đạo methods. sư của chúng ta Every ban practice các cái you do, phương pháp cho every chúng ta, sadhana, every mọi cái nghi ritual, quỹ, mọi every cái retreat, nghi thức, everything mọi you cái do is a điều mà method chúng ta làm đó là phương pháp, là phương for tiện. Để làm enlightenment. gì? Để đạt được sự giác You ngộ. cannot. Chúng Sometimes ta we không give thể, too much importance to the method, then we chúng ta forget không thể our nói goal. rằng cái phương Our pháp là quá goal quan trọng. is Cái mục tiêu của chúng ta là was, gì? is, and always will be Là to luôn luôn enlighten là đạt được ourselves sự giác ngộ cho and chúng also ta, all vì sentiments. So lợi lạc của tất cả chúng this sinh is hữu tình. also very Thì important. đây I là know một there are điều so rất là many quan important trọng, things, but và có một số thứ quan trọng khác, this nhưng mà is important. So đây là điều rất là quan trọng. samaya is also Giới nguyện, for especially for a tantric đặc biệt practitioner, đối với những there người is thực no hành mật tông, because that is where you are thì getting all your chúng ta có được motivation. tất cả các cái động This cơ, is because, động lực của as I chúng said, ta. Như if thầy you nói lúc already want đầu, to go to Delhi, nếu như mà chúng then ta muốn I đi just đến have to Delhi, mention, can you thì go chúng there? You ta chỉ already cần đặt một câu hỏi là halfway to Delhi. bạn có muốn You đến already, Delhi không? Thì chúng ta đã đến New Delhi you được will một not nửa complain. đường rồi. I cannot Chúng ta get a không phàn taxi. nàn rằng chúng ta There's không no thể bus ticket. gọi xe The buýt, road is too bad. taxi, This too weather is hoặc too là hot. chúng ta No, không thể not phàn all nàn that về thời complaining tiết go quá out nóng of the quá lạnh window gì as cả. soon as I say Delhi, Khi you mà already thầy nói là you're already muốn đến packing Delhi your không, bags. thì có lẽ So ngay lập tức là chúng ta đã đi đến một nửa đường đến Delhi so rồi. that's why Đấy là lý do vì your sao mà motivation is very cái động important, cơ của and chúng this ta is rất là quan where trọng, và the samaya and also this cái the giới nguyện importance. rất là quan trọng. So repeat after me these lines. Chúng ta lặp lại theo lời thầy là Choli chidar, Choli chidar, kazawa, teda thamje, dagiji, choli chidar, kazawa, teda thamje, dagiji, choli chidar, kazawa, teda thamje, dagiji. Chidun jambegi jisna sama karne tanagi yonda migde men rashi buwara shu. Benza bome Onje zeye zaje o rege re jabare ra jam babo lo tambo de babo je yema dawa la re banjo bezo da ba ma
Now this is the last part, is the dedication prayer. Phần cuối cùng là chúng ta cầu nguyện hồi hướng công đức của chúng ta. Như phần đầu thầy nói về động cơ, và cái phần chính là chúng ta quán tưởng, chúng ta đang thực hành pháp tu, và cuối cùng là phần kết hành là chúng ta hồi hướng công đức vì lợi lạc của tất cả chúng sinh hữu tình. Bởi vì chúng ta đã nhận được quán đảnh này, vì lý do gì mà chúng ta nhận quán đảnh này, tất cả các lý do đó là chúng ta vì lợi lạc của chúng sinh hữu tình. Tất cả các cái pháp hành đều tương tự nhau. Đầu tiên là phát khởi của động cơ Bồ Đề tâm, thứ hai là phần thực hành chính, và phần cuối cùng là phần kết hành, là phần hồi hướng công đức. Cái cách thức mà công đức chúng ta có được là gì? Chúng ta càng hồi hướng công đức thì chúng ta càng có được công đức lớn. Không giống như là việc là chúng ta sợ rằng là chúng ta cho đi hết thì chúng ta không còn cái gì nữa. Ngược lại, chúng ta càng hồi hướng công đức, càng cho đi công đức của mình, chúng ta bố thí thì chúng ta lại càng có nhiều hơn. Nếu như mà chúng ta thực hành vì lợi lạc của tất cả chúng sinh hữu tình, thay vì là chúng ta chỉ làm cho bản thân chúng ta hay gia đình chúng ta, thì chúng ta chỉ nhận được một công đức rất nhỏ thôi. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói là chúng ta thực hành vì lợi lạc tất cả chúng sinh hữu tình, thì một người của chúng ta, một cái sự cầu nguyện của chúng ta sẽ trở nên rất là mạnh mẽ, rất là mạnh, và có cái lợi lạc rất là lớn. Có nghĩa là có rất nhiều công đức mà chúng ta sẽ đạt được, tích lũy được. Đấy là điều rất là quan trọng. Chúng ta luôn luôn phải ghi nhớ, nếu như mà không có công đức thì chúng ta sẽ chẳng làm được cái gì cả. Chúng ta không đạt được cái gì cả. Như vậy là khi chúng ta làm vì tất cả lợi lạc của tất cả chúng sinh hữu tình, trong cái sự cầu nguyện của chúng ta, thì chúng ta sẽ tích lũy được vô lượng công đức. Và thông qua cái việc hồi hướng công đức như vậy, thì cái công đức của chúng ta sẽ ngày càng tăng trưởng lớn hơn. Thank you. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu ạ. Như vậy là chúng ta đã kết thúc cái khóa lễ quán đảnh Đức Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát đến đây ạ. Vâng.
Cái quán đảnh đến đây là kết thúc. Xin được tùy hỷ công đức của tất cả các vị đạo hữu và xin hẹn gặp lại các quý vị đạo hữu trong một buổi giảng pháp gần đây. Xin hẹn gặp lại. Xin được cảm ơn và hẹn gặp lại.